Hello guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunder Stormbogo. Sau một khoảng thời gian tạm nghỉ vì lý do cá nhân thì đến ngày hôm nay mình đã quyết định quay trở lại và mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc bộ giải Greenlish. Trong mùa giải mới này thì các meta gần như đã thay đổi hoàn toàn, và ở trong video của ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một trong những meta mới nổi ở mùa giải này, đó chính là Malama. Việc Malama được update thêm move Sideway thì đây sẽ là một Pokemon cực kỳ lợi hại ở giải Greenlish khi có thể sạc move và có Rodem cực kỳ mạnh. Với việc Malama đi League thì mình cho rằng ở backline chúng ta sẽ còn có những Pokemon có thể đối đầu neutral với các Pokemon hệ tiên như là Dunsparce và Azumarill. Malama là một Pokemon có sức tấn công mạnh, tuy nhiên sức phòng thủ lại không quá cao, và cả hai Pokemon của chúng ta ở backline là Dunsparce ở vị trí Say Swap và Azumarill ở vị trí Closer đều có sức phòng thủ tương đối là trâu bò, và mình cho rằng đây sẽ là một team có thể giúp cho các bạn đánh cực kỳ hiệu quả trong những ngày mà Greenlish ở mùa giải mới vừa khai màn. Cụ thể các trận đánh của chúng ta hôm nay sẽ có những gì đặc biệt thì mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Ở trong trận đánh đầu tiên chúng ta có Malama Delete đối đầu với Kecleon. Kecleon cũng là một Pokemon mới nổi trong mùa giải này. Với việc được update thêm move Suckerban và mang thuộc tính chỉ hệ thường đơn lẻ thì đây sẽ là một Pokemon cực kỳ mạnh ở vị trí Say Swap. Đòn foul play đến từ phía Malama đã đi trúng đích và mình đã siêu chính xác đòn Ice Beam. Mình cho rằng bộ move của Kecleon ở giải Greenlish sẽ là Ice Beam, Thunderbolt, foul play hoặc là Flamethrower. Đối phương đã quyết định để cho Kecleon bị hạ gục và sau đó tung ra Pokemon thứ hai là Alolan Marowak. Alolan Marowak có thể tranh được một đòn foul play, tuy nhiên sau khi đòn foul play đã lấy được shield của đối phương, mình quyết định tung ra Pokemon thứ hai của mình, đó chính là Dunsparce, và đã draw out được Pokemon cuối cùng của đối phương, đó chính là Amoonguss. Amoonguss cũng là một Pokemon hệ cỏ tương đối là trâu, tuy nhiên đây chính là Shadow Amoonguss, và với việc đòn Ronald đã được update thêm damage thì chỉ việc hai đòn rerun đi trúng đích là mình có thể hạ gục được Pokemon này. Đòn rerun thứ hai đến từ phía Dunsparce đã hạ gục được Amoonguss, và sau khi Pokemon Marowak Alolan của đối phương quay trở lại, mình đã tiếp tục tung thêm một đòn rerun để lấy được siêu cuối cùng từ phía Marowak. Với việc đòn Bone Club đã được update thêm damage thì đòn này đã đủ sức theo được Dunsparce của mình, và mình tung ra Azumarill ở vị trí chủ chốt để có thể hạ gục được Marowak. Đối phương nếu muốn hạ gục Azumarill trong tình huống này bắt buộc phải có được đến 4 đòn Shadow Ball, và đây là một điều không thể. Nếu như đòn Shadow Ball thứ hai này đi trúng đích, dù có giảm sức phòng thủ của Azumarill thì vẫn không đủ để hạ gục Azumarill, bởi vì mình vẫn còn đó một shield. Đòn Playground đến từ phía Azul đủ sức hạ gục được Marowak, vẫn còn quá ít HP. Good game. Trong đấu thứ hai chúng ta có Malama Delete đối đầu với Diggersby. Sát về mặt lý thuyết đây là một matchup tương đối là có lợi cho Malama, bởi vì Pokemon Malama của chúng ta đi đòn Super Power có thể đánh Super Attack. Tuy nhiên Diggersby là một Pokemon tương đối là trâu bò và hoàn toàn có thể tranh được hai đòn Super Power. Do đó sau khi đòn Super Power đầu tiên trúng đích, mình đã swap sang Azul. Đối phương đã có một câu trả lời tuyệt vời cho tình huống này, đó chính là Gracelia. Gracelia mình cho rằng hai đòn Grass Knot đến từ phía Grass vẫn không đủ để hạ gục được Azul, và mình hoàn toàn có thể đạt được thêm một trap move nữa để hạ gục được Grass nếu như đối phương overfarm. Đòn Playground thứ hai, sau khi hai đòn Grass Knot đi trúng đích thì Azul của mình còn quá ít HP, và mình bắt buộc phải tung được thêm một đòn Ice Beam để có thể hạ gục được Grass, và đối phương đã quá tham lam khi liên tục overfarm, vì vậy tạo cơ hội cho Azul của mình tung thêm một đòn Ice Beam để hạ gục Gracelia. Tuy nhiên ở backline của đối phương đã có một câu trả lời cực khó cho mình trong tình huống này, đó chính là Azumarill. Azumarill hoàn toàn có thể chain được đến 3 đòn Rerun đến từ phía Dunsparce, và Malama của mình không có bất kỳ trap move nào có thể gây khó dễ cho Azul. Đây rất là có thể là Hyper Beam. Đúng như vậy, đây là Hyper Beam, và đòn Hyper Beam đã boom one shot Malama của mình. Dunsparce quay trở lại, và với việc Azul của đối phương vẫn còn rất nhiều năng lượng, kèm với đó là
Diggersby vẫn còn sống và vẫn còn có shield thì đây sẽ là một trận đấu gần như không thể lật ngược thế cờ. Diggersby tung đòn Scorching Sand và mình kịp thời tung được một đòn Drill Runs nữa để hạ gục được Pokemon này trước khi Dunsparce của mình phải dính thêm một Sharkmoo Scorching Sand nữa. Azul quay trở lại và với việc mình đang còn ít máu hơn so với Azul, đồng thời Azul đang có quá nhiều năng lượng. 3 đòn Drill Runs vẫn không đủ để KO Azul trong tình huống này. Mình cho rằng game đấu có lẽ đến đây là kết thúc rồi. Đúng như vậy, Azul đã có thêm một Sharkmoo và đòn Ice Beam đã thừa sức KO được Dunsparce của mình trong tình huống này. Game đấu thứ ba, chúng ta có một cú click đó chính là Toxapex và một lần nữa đối phương đã tung ra Pokemon ở vị trí safe swap của họ, đó chính là Diggersby. Mình quyết định ở lại với Malama để có thể sạc đầy một đòn Foul Play sau đó swap sang Azul. Đây là đòn Hyper Beam đến từ Diggersby và Diggersby đã có thể đưa Azul của mình vào trong tình huống mà Diggersby hoàn toàn có thể lật ngược được thế cờ. Nếu như họ có thể tung được thêm một đòn Hyper Beam nữa trúng đích, mình cho rằng đây không phải là đòn không, như vậy đối phương bằng một cách nào đó đã có thể được đầy đủ một đòn Hyper Beam. Mình quyết định tung ra Malama và hoàn toàn farm down được Diggersby, và khi Toxapex của đối phương quay trở lại, mình ngay lập tức thả một đòn Foul Play. Malama của mình đang có được 100% năng lượng, trừ khi ở backline của đối phương có một Pokemon như là Azul thì mình mới bó tay trong tình huống này. Đòn Foul Play thứ hai đã làm HP của Toxapex giảm còn rất ít và Malama của mình vẫn còn tương đối khỏe và có rất nhiều năng lượng. Mình quyết định shield đòn Price và sau đó quyết định thả thêm một đòn Foul Play nữa. Foul Play chắc chắn sẽ KO, không biết đối phương liệu có shield không. Như vậy đối phương đã shield. Ở backline của đối phương lại có Marowak. Đây chính là Kanto Marowak, cũng là một meta mới trong mùa giải lần này. Và với việc đối phương đã sneak được một đòn Mudslap qua Malama của mình thì mình cho rằng đây chính là game over, bởi vì Malama chắc chắn không thể đạt được thêm một đòn Super Power trong heo rank như vậy. Và các đòn Ronald của Dunsparce đều bị reset bởi Marowak, Kanto. Mình bắt buộc phải có được đánh thêm 2 đòn Drill Runs trúng đích nữa, hoặc là một đòn Drill Runs mà một đòn Super Power. Như vậy là Marowak của đối phương nó quyết định thả Sharkmoo ngay, và đó chính là đòn Punch Club để hạ gục được Dunsparce. Malama của mình không thể sạc được đòn Super Power, do đó mình đã phải nhận thất bại trong game đấu này. Game đấu tiếp theo chúng ta có Machamp D-League. Machamp cũng là một meta vừa cũ vừa mới, là một meta cũ đã quay trở lại trong mùa giải này với việc được update thêm Mu Karate Chop được buff trong mùa giải này, thì Machamp sẽ trở thành một con quái vật thật sự rất mạnh. Tuy nhiên đối phương nó quá tham lam và overfarm trong tình huống này, vì điều đó khiến cho mình không phải đao shield thứ hai mà vẫn có thể hạ gục được Machamp. Skarmory là Pokemon thứ hai của đối phương. Skarmory trong mùa giải lần này cả đòn Steel Wing đã bị giảm năng lượng gen và đòn Scar Attack đã bị tăng năng lượng đi đáng kể, thì đó sẽ là Skarmory không còn là một meta mạnh mẽ nữa. Và trong tình huống này Skarmory bắt buộc phải sạc năng lượng cực kỳ lâu, và không biết Pokemon ở backline của đối phương là gì, đối phương đã ngay lập tức đầu hàng. Có lẽ là một Pokemon yếu với các Pokemon hệ nước như Azul. Game đấu tiếp theo chúng ta có Weezing D-League. Đây cũng sẽ là một good league dành cho Malama, miễn là chúng ta có thể siêu chính xác đòn Overhit hoặc là Play Wow. Như vậy là đối phương đã quyết định thả đòn Overhit ngay ở Sharkmoo đầu tiên, và sau đó ngay lập tức đã swap sang Ferrolegate. Mình siêu chính xác đòn Overhit và mình quyết định phản công lại với đòn Foul Play, và sau đó tiếp tục một đòn Super Power nữa đến từ Malama trước khi Ferrolegate có thể đạt được một đòn Hydro Cannon ngay lập tức. Sau đó mình đã swap sang Dunsparce đủ sức chịu đựng để có thể tranh được một đòn Hydro Cannon đến từ phía Ferrolegate. Tuy nhiên mình không thể mạo hiểm và tranh thêm một đòn Hydro Cannon nữa, do đó mình đã quyết định đao siêu cuối cùng để chặn đòn này. Và đòn Drill Run đến từ phía Dunsparce có thể sẽ KO được Ferrolegate trong tình huống này.
Không như vậy là Feraligatr vẫn còn sống sót với 1 HP, tuy nhiên một đòn Ronald nữa là đủ sức để hạ gục được Pokemon này của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương một lần nữa lại là Kanto Marowak, và với việc Dunsparce của mình đang có quá nhiều năng lượng thì mình hoàn toàn có thể giành được chiến thắng trong trận đấu lần này nếu như mình không để đối phương cast Trackmu lên trên Weezing. Và mình quyết định cho Azul xung trận. Đối phương Weezing vẫn còn quá ít HP, do đó đối phương nó bắt buộc phải đầu hàng good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một league khó, đó chính là Mandibuzz D-League. Các fast move của Malama đều bị resist, do đó sau khi sạc đầy một đòn super power, mình đã ngay lập tức nhảy sang Dunsparce và tank một đòn Dark Pulse đến từ phía Mandibuzz. Đối phương cũng đã swap xong Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Clockside. Clockside là một Pokemon đứng đầu bảng xếp hạng của các meta ở giải Great Leagues trong mùa giải lần này, và là một Pokemon cực kỳ trâu bò, giỏi cho cấp đòn Drill Runs là cực kỳ hiệu quả, nhưng Dunsparce cũng phải mất đến 3 đòn Drill Runs để có thể hạ gục được Clockside. Và Clockside của đối phương càng đặc biệt hơn khi đi đòn Slug Bomb, có lẽ là Slug Bomb và Earthquake. Trong mùa giải lần này, khi mà các Pokemon hệ tiên và hệ giác đấu xuất hiện dày đặc hơn thì mình đã thấy rất nhiều Clockside đi mua Slug Bomb và Earthquake thay vì Storm và Earthquake như thường lệ. Dunsparce siêu đòn Slug Bomb thứ hai và tiếp tục phản công lại với một đòn Drill Run nữa. Drill Run đã hạ gục được đối thủ. Pokemon cuối cùng của đối phương là Drapion Shadow, và đối phương đã chơi cực kỳ tốt khi catch được đòn Drill Run lên trên của Mandibuzz. Nhưng mình vẫn còn nói một Azul đầy HP rất mạnh mẽ, có thể đánh hiệu quả lên cả hai Pokemon mang hệ đất của đối phương là Mandibuzz và Drapion. Drapion vẫn có thể gây ra những khó khăn nhất định cho Azul nếu như Pokemon đó của họ đi đòn Slug Bomb. Tuy nhiên ở giải Great League này thì mình không gặp quá nhiều Drapion đi đòn Slug Bomb như thường lệ, mà thay vì đó sẽ là Grunge và Aqua Tail. Đối phương đã swap sang Drapion và mình đã ngay lập tức swap sang Malama và catch được đòn Grunge. Sau đó mình đã quyết định phản công lại với đòn Super Power và đã lấy được shield đầu tiên của đối phương, đã lấy được shield cuối cùng của đối phương. Mình quyết định shield cho Malama mà mình đã shield chính xác đồng hỏa Aqua Tail, và sau đó phản công lại một lần nữa với đòn Super Power. Như các bạn thấy, dẫu cho Malama đã bị giảm đi sức tấn công lên một bậc nhưng đòn Super Power vẫn là rất mạnh, và đối phương đã CMB mình ở đòn Trackmu thứ 3, và đây chắc chắn là đòn Aqua Tail đủ để KO Malama của mình. Azul xuất trận và một đòn Purple là đủ để KO được Drapion, và một đòn Ice Beam là quá đủ để có thể KO được Mandibuzz còn quá HP của đối phương. Good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta một lần nữa gặp Mandibuzz D-League và vẫn bổn cũ soạn lại. Mình quyết định sạc đầy đủ một đòn Super Power, và sau đó lần này mình đã thành công catch được đòn Dark Pulse của Mandibuzz lên trên Dunsparce. Đối phương tung ra Pokemon thứ hai của họ chính là Hippowdon. Hippowdon là một Pokemon mang hệ đất đơn thuần, tuy nhiên là một Pokemon có sức tấn công tương đối là mạnh, đặc biệt là các đòn Scorching Sand rất mạnh đến từ Pokemon này. Scorching Sand đi trúng đích khiến cho HP của Dunsparce còn lại rất ít, và mình phản công lại với một đòn Drill Runs nữa. Như vậy là đối phương đã không kịp thời sạc thêm được một Trackmu nữa, và Dunsparce đã giúp mình giành được Switch. Việc giành Switch của mình trong game đấu này là cực kỳ quan trọng, nhất là khi Malama của mình đã phải đối diện với Mandibuzz ở vị trí lead. Và sau khi đã giải quyết được Pokemon Say Swap của đối phương thì mình có thể ally sắp xếp cho Malama của mình đối đầu với Jumpluff là Pokemon Closer của đối phương, và để cho Azul đối đầu trực tiếp với Mandibuzz. Có vẻ như Jumpluff của đối phương đi bộ move là Aerial Ace và Energy Ball. Energy Ball của đối phương đi trúng đích, tuy nhiên đối phương Malama của mình vẫn còn tương đối khỏe và đối phương swap sang Mandibuzz. Mình đã ngay lập tức swap sang Azul và tranh một đòn Aerial Ace dễ dàng. Azul hoàn toàn có thể tranh được đến 4 đến 5 đòn Aerial Ace, thậm chí là 5 đến 6 đòn. Và các fast move của Mandibuzz đều không gây ra tổn thương cho Azul, bởi vì đòn Snore là một chiêu thức hệ đất sẽ bị resist bởi các Pokemon hệ tiên. Thay vì tung hai đòn Playground như thường lệ, mình sẽ quyết định tung ra
hai đòn Ice Beam, bởi vì dù gì đi chăng nữa thì Azul cũng cần phải có 2 chặt move để có thể hạ gục Mana Burst. Đòn Ice Beam thứ hai đến từ phía Azul đã dễ dàng hạ gục được Mandy, và khi Trump Love của đối phương quay trở lại thì Malama của mình chỉ việc tung hai đòn Foul Play đi trúng đích là có thể hạ gục được Pokemon này của đối phương. Foul Play đầu tiên đã lấy được shield từ phía Trump Love và mình đã timing cực kỳ tốt ở đòn Foul Play cuối cùng này. Foul Play dễ dàng hạ gục được Trump Love để về chiến thắng cho mình trong game đấu này. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Malama League Mirror. Với việc Malama League Mirror thì chúng ta cần phải có một tí gọi là kỹ thuật trong việc thi đấu league này, đó chính là mình sẽ cố gắng sang một đòn Foul Play đầu tiên phản công lại với đòn Foul Play. Nếu như đối phương chọn không shield trong tình huống này thì thay vì thả đòn Foul Play ngay lập tức thì mình sẽ overfarm thêm một tí và sau đó là thả liên tiếp hai đòn Super Power lên trên Malama của đối phương. Có vẻ như mình đã bị chậm một sân so với đối phương, do đó mình đã không thể tiếp tục overfarm thêm một tí nữa và ngay lập tức phải thả đòn Super Power thứ hai, và Super Power vẫn chưa thể KO được Malama. Mình đã ngay lập tức swap sang Azul và chấp nhận trên đòn Super Power đến từ Malama. Sau đó hạ gục Pokemon này với một đòn Verbal. Pokemon cuối thứ hai của đối phương có lẽ là Bolivar, không phải, đó chính là Doliph. Doliph với các đòn Magical Leap cũng sẽ là một Pokemon tương đối là khó chịu cho Azul, và đây cũng là một Pokemon có sức tấn công tương đối là cao ở giải Greenwich. Đối phương vẫn còn đó một shield, do đối phương không còn shield nữa, do đó mình quyết định tung ra Malama và shield đòn Trailblaze, sau đó phản công lại với đòn Super Power để hạ gục được Doliph. Và Pokemon cuối cùng của đối phương là Trumplup. Với việc Trumplup ở vị trí closer và mình vẫn còn nó lên Spark thì trong game đấu này mình vẫn còn cơ hội để chiến thắng, vì các đòn Rock Slide là Super Effective. Nếu như đòn Rock Slide vẫn giữ được damage là 75 như mùa giải lần trước thay vì 65 như mùa giải lần này thì đây sẽ là một game đấu mà Dunsparce thắng trị với chỉ hai đòn Rock Slide trúng đích là hạ gục được Trumplup. Tuy nhiên Trumplup đã sạc đòn Energy Ball thay vì tung ra Acrobatics, và điều này đã khiến đối phương phải trả giá bằng việc thất bại trong game đấu đó. Good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Ferroligate. Đây không phải là Ferroligate Shadow, do đó một đòn Hydro Cannon không thể hạ gục được Malama. Để cho chắc ăn thì mình cũng quyết định shield đòn Hydro Cannon đầu tiên và sau đó thả đòn Foul Play lên trên Ferroligate. Ferroligate đã shield đòn Foul Play và mình đã quyết định CMB đối phương ở đòn sạc move thứ hai. Đòn Hydro Cannon đã lấy được shield cuối cùng của Malama và mình phản công lại với đòn Super Power. Super Power đã lấy được shield cuối cùng của đối phương, và trong tình huống này mình còn phải catch chặt move lên trên Azul và mình đã thực hiện một catch cực kỳ tuyệt vời. Azul xây một đòn Hydro Cannon rất nhẹ nhàng, và nếu như như vậy là sau đó đối phương nó quyết định chọn ở lại với Ferroligate và sạc đầy lại một đòn Hydro Cannon, sau đó mới swap sang Block Side. Với việc Azul của mình đã có được năng lượng dẫn trước thì Block Side hoàn toàn có thể bị hạ gục nếu như Pokemon này của đối phương không đi đòn Slug Bomb. Trong game đấu lần này thì Block Side của đối phương đã đi đòn Slug Bomb, do đó đối phương hoàn toàn có thể giành được chiến thắng trong game đấu này, và mình đã không để cho đối phương giành được Switch mà mình đã quyết định swap sang lên Spark để take một đòn Slug Bomb. Ferroligate của đối phương còn rất ít HP và còn 5 Fast Move nữa mới đến một đòn Hydro Cannon thứ ba, và mình đã quyết định sạc cho Dunsparce thêm 3 đòn Ronald nữa, sau đó mới thả Durance để hạ gục được Ferroligate của đối phương. Blockside của đối phương còn quá ít HP và không biết Pokemon của thứ ba của đối phương sẽ là như vậy là Pokemon cuối cùng của đối phương sẽ là Dunsparce. Và nhiệm vụ của mình đó chính là phải tung một đòn Durance, 2 đòn Durance đi trúng đích và sau đó một đòn Super Power mới có thể hạ gục được Dunsparce của đối phương. Có vẻ như đây là CMB.
Và trong hero rank này của Dunspark thì một đòn foul play đến từ phía Malama cũng là đủ để KO. Tuy nhiên mình có lẽ như sẽ chọn tung ra Azul để dụ cho đối phương nhả luôn phần năng lực còn lại của Dunspark. Và sau đó mình sẽ tung ra Malama để kết liễu game đấu lần này. Mình đã quyết định thả ở giữa đòn rollout để tránh việc đối phương sẽ catch đòn chọc move lên trên Clockside, và mình đã thành công. Đó chính là bước ngoặt đi chung mình chiến thắng trong game đấu này. Một lần nữa chúng ta có Malama League Mirror. Trong game đấu này thì mình quyết định thả đòn foul play ngay lập tức, và lần này đối phương đã quyết định overfarm thay vì thả đòn foul play ngay lập tức như game đấu trước. Mình đã quyết định không siêu đòn foul play đầu tiên, và cả hai Malama lúc này đều chỉ còn khoảng 45% HP. Ở đòn chặt move thứ hai thì mình đã quyết định siêu và sau đó sẽ overfarm thêm một tí và tung đòn foul play thứ hai. Foul play đã hạ gục được Malama của đối phương và mình đã giành được lợi thế league. Pokemon thứ hai của đối phương là Clockside, và Malama của mình với các đòn foul play và sideway cực kỳ mạnh sẽ là một đối trọng cực kỳ khó chịu cho Clockside. Đòn foul play thứ hai đến từ phía Malama đã khiến cho HP của Clockside giảm còn rất ít. Trừ khi Pokemon cuối cùng của đối phương là một Pokemon hệ cỏ thì mới có thể gây ra khó khăn cho cả hai Pokemon còn lại của mình. Tuy nhiên đối phương đã chọn ở lại với Clockside và mình lập tức swap sang Azul sau khi tranh một đòn X-Ray lên trên Dunspark và 4 đòn Bubble đã hạ gục được Clockside. Có lẽ như đối phương đã có một chút gì đó là bỡ ngỡ và không swap sang Pokemon thứ ba của họ là Feraligatr ngay lập tức. Với việc Azul đã có năng lượng dẫn trước trong trận đấu với Clockside trước đó thì mình hoàn toàn có thể hạ gục được Feraligatr trong game đấu này. Feraligatr của đối phương tung ra hai đòn Hydro Cannon đều đi trúng đích, và mình sau khi trả được thêm một đòn Bubble đã quyết định tung đòn Play Round thứ hai. Nếu như đòn này lấy được shield thì Dunspark hoàn toàn có thể close game đấu này cho mình bằng cách tung ra hai đòn Drill Runs đi trúng đích. Dunspark trong hero rank này vẫn có thể tranh được một đòn Hydro Cannon, do nó một đòn sẽ lấy được shield và một đòn vẫn không đủ sức để KO Dunspark, và Dunspark của mình đã dễ dàng tung được thêm một đòn Drill Run để hạ gục được Feraligatr, giúp mình nhận được chiến thắng trong game đấu này. Very good game. Đó cũng chính là game đấu cuối cùng trong video ngày hôm nay. Mình hy vọng rằng một team Malama D-League, vị trí safe swap sẽ là Dunspark và closer là Azumarill, rất phù hợp với meta mới trong giải release lần này, sẽ giúp cho các bạn leo rank hiệu quả trong những ngày sắp đến. Hy vọng rằng các bạn sẽ thích video ngày hôm nay của mình, và nếu như các bạn thích hãy để lại cho mình một like, một comment và đặc biệt là subscribe kênh Thunderstorm Pogo. Trong những ngày sắp tới thì mình sẽ tiếp tục làm ra những video và phân tích sâu hơn về meta mới trong mùa giải lần này. Các bạn hãy chờ đón xem nhé. Chào tạm biệt tất cả các bạn.